Xin chào cả nhà, hôm nay bếp nhà Chip sẽ hướng dẫn cả nhà cách làm món thạch xoài chua ngọt. Để làm món này, chúng ta cần chuẩn bị những nguyên liệu sau. Một quả xoài xanh tương ứng với 520g, một thìa cà phê muối, 3g bột rau câu dẻo, 8g bột bắp và cuối cùng là 80g đường cát trắng. Bước đầu tiên mình sẽ cắt xoài thành những khúc nhỏ. Trước khi làm món này, cả nhà nhớ là phần xoài này chúng ta ngâm qua nước muối. Và chúng ta cắt bỏ đi những cái phần xấu ở ngoài vỏ này. Sau khi đã cắt xong, cả nhà cho vào máy sấy. Tiếp theo, mình sẽ cho vào đây 240ml nước và sấy nhuyễn. Phần xoài của chúng ta sau khi đã xay nhuyễn, cả nhà đổ ra chảo. Tiếp theo, cả nhà cho hết số nguyên liệu vào. Đầu tiên là đường, sau đó đến bột bắp. Chúng ta cứ khuấy đều như thế này. Cho thêm vào đấy một thìa cà phê muối. Còn phần bột rau câu chúng ta sẽ cho sau. Sau khi đã trộn đều lại với nhau, cả nhà đặt cái phần chảo này lên bếp và chúng ta sẽ đun trên lửa vừa. Vừa đun trên bếp thì cả nhà nhớ là vừa đun vừa khuấy đều như thế này. Tiếp theo cả nhà cho cái phần bột rau câu vào. Và chúng ta cứ tiếp tục khuấy đều như thế này cho đến khi phần rau câu này sôi lên. Xoài sau khi đã sôi như thế này rồi, và chúng ta đảo cảm giác nặng tay, phần bột nó đã sệt sệt như thế này thì cả nhà tắt bếp và chúng ta sẽ đổ ra khuôn. Sau khi đã đổ vào khuôn xong thì cả nhà để nguội, sau đó cả nhà cho vào tủ lạnh để ngăn mát khoảng 1 đến 2 tiếng. Thạch xoài của mình sau khi đã để tủ lạnh được khoảng gần 2 tiếng, bây giờ mình sẽ lấy cái phần thạch này ra ngoài. Cả nhà có thể ăn luôn hoặc chúng ta có thể lăn qua vụn dưa. Món thạch xoài xanh chua ngọt của bếp nhà Chip đã hoàn thành xong rồi. Bây giờ bếp nhà Chip xin mời cả nhà cùng thưởng thức. Cả nhà thấy món ăn này như thế nào? Hãy để lại góp ý ở bình luận để bếp nhà Chip hoàn thiện hơn. Cảm ơn cả nhà đã xem video của bếp nhà Chip. Nếu cả nhà cảm thấy hay thì hãy like và chia sẻ video và đừng quên nhấn đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất của bếp nhà Chip. Hẹn gặp lại cả nhà trong những video tiếp theo.